Máy giặt nhà anh chị hay bị rung khó chịu hoặc nước và chất dơ đọng bên dưới máy giặt hay tủ lạnh có rác bên dưới nhưng không thể quét dọn được thì hôm nay shop em xin giới thiệu sản phẩm mới chân kê máy giặt, tủ lạnh chống rung, bộ 4 chân tăng giảm chiều chống trượt tối ưu là giải pháp hiệu quả nâng cao tủ lạnh và máy giặt lên để dễ dàng quét dọn vệ sinh. Không chỉ dùng làm chân kê tủ lạnh máy giặt mà có thể kê nhiều sản phẩm khác như máy rửa bát, chân bàn, chân tủ. Lắp đặt nhanh chóng, hiệu quả.